Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái vấn đề về thiết kế về poster chè. Và để muốn làm về poster chè thì chúng ta sẽ làm bằng cách nào? Thì các bạn lưu ý vào đây cho tôi, thì lúc này chúng ta phải chuẩn bị tư liệu như sau là cái không gian thiên nhiên của chúng ta nó trong xanh như thế này, đúng không? Đó. Sau đó thì các bạn sẽ nhớ là chúng ta ấn vào Ctrl nhá. Chúng ta sẽ đi đến một cái hình ảnh này, tôi sẽ cho các bạn xem. Ok, chúng ta sẽ paste vào đây. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy những cái tư liệu chè của chúng ta nó có cái gì. Chúng ta có đối tượng 1, chúng ta có đối tượng 2, chúng ta có đối tượng 3. Và chúng ta ấn vào đây. Đấy, cả nhà nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ có những cái tư liệu của chúng ta làm. Đây là 3-4 cái ảnh mà chúng ta sẽ liên quan thiên nhiên. Bởi vì làm về chè thì liên quan thiên nhiên thì nhìn nó mới dễ chịu, được không? Tiếp theo phần thứ hai nữa của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tư liệu về chè. Thì các bạn có thể chọn như đây, Ctrl C. Sau đó thì các bạn sẽ sang bên Photoshop nhá. Các bạn ấn vào Ctrl O giúp tôi. Lúc này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ chọn vào đường link của cái chè đó là cái gì. Đây. Việc đầu tiên là chúng ta sẽ chọn một cái logo. Việc thứ hai là chúng ta sẽ chọn một cái hình ảnh của chè. Đó, thấy chưa? Nặng rồi này. Các bạn nhìn thấy không? Ok. Rồi, bây giờ việc đầu tiên là khi mà chúng ta đã chuẩn bị các tư liệu xong về mặt của chè rồi, thì cái công việc đầu tiên là chúng ta sẽ phải tách cái logo này ra. Trong trường hợp tách logo này thì tôi sẽ chỉ cho các bạn một số cái kỹ thuật như sau để tách logo nhá. Các bạn nhìn này, kỹ thuật đầu tiên là tách logo qua kênh màu. Các bạn nhớ nhá, tách logo qua kênh màu. Để muốn tách được logo qua kênh màu như thế này thì các bạn nhớ cho tôi một điều như sau. Các bạn có những cái cách làm như sau là bạn chọn vào Windows và bạn chọn vào kênh màu như thế này. Được chưa? Và kênh màu thì mình sẽ chọn kênh red, nó rất là sáng, kênh green rồi kênh blue. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái kênh blue của chúng ta là tốt nhất để tạo ra giá trị tương phản. Có những trường hợp này khi các bạn ấn vào Ctrl và bạn quay trở lại chọn cái màu sáng, nhưng trong trường hợp này tôi cho các bạn xem những cái chúng ta chọn vào cái kênh màu, quay trở lại. Đấy ạ. Nào, muốn tách được cái logo nhá. Cái số 1 là các bạn sẽ tạo ra một layer mới cho tôi. Và sau khi tạo ra layer mới xong thì người ta sẽ có một cái lệnh là chụp màn hình. Chụp màn hình là chụp toàn bộ cái ảnh này đúng bằng kích thước này và đưa vào trong cái mặt nạ. Thì cái nguyên tắc của mặt nạ là cứ màu đen thì mất hình, màu ghi sẽ là mờ hình và màu trắng sẽ giữ lại hình. Nên các bạn chụp màn hình bằng công cụ Image và chọn vào Apply Image. Được chưa? Cái này nó sẽ cực kỳ có tác dụng trên những nền tảng khi các bạn chọn những đối tượng nào nhá. Nhìn này, tôi chọn vào đây cho các bạn xem. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Apply Image lên nền background chúng ta sẽ bị thủng. Nhìn thủng không ạ? Và ở đây người ta có invert. Invert là đảo ngược. Đảo ngược có nghĩa là gì? Cái logo tôi thủng và xung quanh nó sẽ được như này. Vậy trong trường hợp này tôi để này, tôi lấy logo, được không? Rồi, sau khi đã chọn xong thì tôi ấn OK một cái thì tự khắc là chúng ta có một cái logo. Nhưng cái logo của chúng ta bị mờ mờ ảo ảo như này, nó không đúng như cái điều tôi muốn. Lúc này tôi mới lập ra một layer mới và tôi đổ cho các bạn xem một cái màu. Ví dụ lúc này tôi sẽ chọn cho nó một cái màu xanh đi. Được không ạ? Đổ màu nhá, bằng Alt Delete. Rồi, sau khi Alt Delete xong thì chúng ta sẽ cho xuống dưới một lớp. Thì các bạn có nhìn thấy cái logo tôi vẫn bị mờ mờ này không ạ? Mọi người có nhìn thấy cái logo đằng sau tôi bị mờ mờ như này chưa nhỉ? Cả nhà ơi, có nhìn thấy không nhỉ? Tôi thấy thầy ơi. Rồi, vậy thì bây giờ làm thế nào để chúng ta chỉnh vào cái đối tượng này của chúng ta, chỉnh làm sao hết cái biểu tượng mờ mờ này được? Thì các bạn để ý cho tôi là trong cái phiên bản của cái việc mà chúng ta chụp màn hình ấy, nó có một lệnh là chui vào mặt nạ. Các bạn nhớ nhá, chui vào mặt nạ của đối tượng thì nó là cái gì? Giữ phím Alt và tích vào đây. Các bạn nhớ nhá, giữ phím Alt chui vào mặt nạ như thế này. Thì các bạn có nhìn thấy, đồng ý với tôi là cái này nó sẽ có một giá trị như sau. Đúng không? Các bạn có nhìn thấy nó là đen trắng không ạ? Alo? Có thầy ơi.
Ok. Rồi, sau khi đã là đen trắng thì các bạn chỉ cần làm cho tôi mỗi cái thao tác đó là ấn vào cái Ctrl N nhá. Ctrl N là level này để chỉnh sáng tối này, ở đây là đậm này, ở đây là trung gian này, ở đây là tối này, sáng này. Thì các bạn chỉ việc kéo cái trung gian này kéo về đây thì tự khắc nó tối dần. Các bạn có thấy là xung quanh nó bị tối hết không ạ? Alo, mọi người nhìn thấy bị tối hết chưa? Rồi, vậy thì lúc này mình sẽ đẩy cái sáng lên, kéo sáng này tương phản lên, cái này kéo tối xuống, cái này để tương phản lên tí, tương phản lên tí, tương phản lên tí, tương phản lên tí, tương phản lên tí. Rồi, sau khi tôi đã đẩy tương phản xong thì nó chỉ còn đen trắng thôi. Mà đã chỉ còn đen trắng thôi thì lúc này cái nền đen của chúng ta tượng trưng cho mất hình, màu trắng tượng trưng cho còn hình. Và lúc này chúng ta chỉ việc ấn OK thôi. Lúc này sau khi ấn OK xong thì bạn sẽ thoát ra ngoài cho tôi, thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy một cái logo đã được cắt xuyên qua rồi đấy ạ. Ok, mọi người nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ Đấy, có thầy ơi. tôi đã cắt xong. Và phần thứ hai bảo thầy ơi, nhưng mà sau khi cắt xong thì cái đường viền của cái logo nó vẫn bị viền trắng thế này thì làm cách nào? Thì bây giờ các bạn hãy chọn cho tôi một cái phương pháp rất là quan trọng. Đó là chúng ta khóa nền. Nhìn khóa nền chưa? Và sau khi khóa nền xong thì bạn chỉ cần chọn phím Y ngắn và chỉ thẳng vào cái đối tượng đó là màu gì. Bạn dùng Alt Delete cho tôi. Thì các bạn nhìn đến lúc này cái hình của chúng ta nó rất là chuẩn xác luôn. Nhìn nhá. Đó. Rồi, sau khi đã làm xong thì việc còn lại của chúng ta đã có được cái biểu tượng logo rồi. Sau này bạn thích đổ màu gì nó được màu đấy. Đổ màu vàng được màu vàng, logo màu vàng này. Đó. Cái này cũng tương tự như vậy với Ctrl O nhá. Tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn tại sao này cái này nó lại quan trọng. Chúng ta sẽ chọn vào một cái biểu tượng là một cái background. Chúng ta chọn vào bộ chươn nọc. Chúng ta chọn vào background và trong cái background chúng ta sẽ có một cái gọi là đen trắng. Và đen trắng này thì các bạn sẽ nhìn thấy có những họa tiết hoa văn của chúng ta đây. Ví dụ có những các bạn nào thiết kế về áo thun thì thường thường là lấy những cái ý tưởng trên mạng. Ý tưởng trên mạng rất hay, nhưng mà làm nào để đổ được màu của những ví dụ con cá như này chẳng hạn, mà rõ ràng nó bị trắng tinh như này. Các bạn nhìn thấy không? Thì bây giờ các bạn có nhìn thấy là khi mà tôi muốn tách con cá này ra, tôi muốn đổi con cá là màu tím, màu vàng, màu xanh, màu đỏ gì đó, thì việc đầu tiên là phải tạo ra mặt nạ. Bước 2 là tạo ra cho tôi một cái image và add new image là chụp màn hình. Thì lúc này cái biểu tượng con cá chúng ta bị biến mất thủng hình. Và phần thứ hai, invert thì đảo ngược lại thì con cá chúng ta đã tách được ra. Với cái tách này thì các bạn nhớ nhé, tôi lại lập ra một name mới và tôi đổ một cái màu vàng cho các bạn để các bạn biết rằng là chúng ta bị còn thiếu cái gì đây cho trong dưới đấy. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái con cá của chúng ta nó chưa được tách hết, tôi chỉ lấy đen thôi. Vậy thì làm nào? Giữ phím Alt nhé, chui vào đây, chui vào mặt nạ. Và giữ phím Alt chui mặt nạ thì bây giờ muốn nó để trở thành một cái biểu tượng đen trắng đúng nghĩa thì tôi ấn vào Ctrl N và lúc này tôi kéo xuống này, lấy màu đậm này, nhìn chưa? Và cái này tôi lấy màu sáng này. Đó, và sau khi tôi kéo lên hết cỡ này thì tôi đã có một con cá tôi đã tách ra. Và bạn yên tâm một điều rằng với phiên bản này có thể in trên các thể loại nhá, nhìn chưa? Và tôi cho các bạn xem này. Nhìn này, thoát lại. Lúc này sau khi làm xong được con cá thì tôi có thể cầm thẳng cái trực tiếp con cá này và vất vào bất cứ thể loại nền nào mà các bạn muốn. Ví dụ tôi vất vào đây nhá, nhìn nhá. Đây. Con cá tôi kéo một phát sang này. Đó, các bạn có nhìn không ạ? Quên mất, chúng ta chọn vào đây. Đâu rồi? Hình như là chúng ta chưa khóa. Rồi ok, chỗ đây. Đây cùng nắm này chúng ta sẽ ép nó lại thành một luôn. Nha, Ctrl E nhá. Rồi bây giờ này là thoải mái rồi. Chúng ta có thể đưa sang cái vị trí chúng ta thoải mái như này. Đấy, các bạn có nhìn không? Và với cái hình như này thì các bạn có thể ấn vào Ctrl T thoải mái như này. Nền của chúng ta thích màu gì nó được màu đấy. Ví dụ các bạn muốn là màu trắng thì khóa nền lại và đổ màu trắng như bình thường. Được chưa? Alt Delete. Thấy chưa? Đấy. Xóa nhá. Ctrl O, sau này thì chúng ta có nhiều cái biểu tượng họa tiết hoa văn cây cối, ví dụ thậm chí là những cái bông hoa này để bạn trang trí gần những cái cô mỹ phẩm mỹ phiếc các thứ đấy thì mình dùng cái này. Đây là một bông hoa. Và bây giờ làm nào để lấy được bông hoa này? Lại chọn vào mặt nạ. Bước 2 chọn vào image, chọn vào apply image. Và sau đó để ấn vào invert. Thế là chúng ta đã lấy được cô gái, là bông hoa. Và bông hoa này các bạn chỉ việc làm sao đưa thẳng trực tiếp qua cái biểu tượng lá. Nhìn thấy chưa? Đây ạ. Và các bạn sẽ nhìn thấy cái màng của chúng ta vẫn còn này, nhìn thấy chưa? Thì bây giờ làm nào để đổ được cái này nó là màu xanh, màu đỏ, màu tím, màu vàng thì chúng ta chỉ việc khóa nền lại và đổ màu thôi. Ctrl đen, nhìn thấy chưa? Rồi Alt đen.
Rồi Ctrl T phóng to lên làm họa tiết hoa văn của background cực kỳ đẹp luôn. Ok. Mọi người nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ, rồi đấy ạ. Cái Em này thấy nhá, nè. nó là một trong những chiêu thức khi mà chúng ta dùng cho thiết kế áo thun ấy, là tận dụng những cái ý tưởng của nước ngoài chúng ta lấy về, nhưng mỗi tội background của nó có một đống màu sắc, đống cái background đấy không cắt được thì phải cắt bằng phương pháp này với đen trắng. Sau đó bạn đổi màu đi là ngon nha. Ok, xóa này. Cũng tương tự như vậy, Ctrl O của chúng ta nó sẽ có những cái gì ở đây, nó có quá nhiều những thứ hay. Chúng ta có thể thiết kế và chúng ta có thể làm background, chúng ta có thể làm những cái nền tảng cho cái làm thiết kế của các bạn. Đấy, ví dụ tôi có thể có một cái như thế này. Đấy, mọi người nhìn thấy không? Trông rất là ảo diệu cái này, làm nào để cắt được cái này bây giờ, đúng không? Thì ok, tôi tạm thời tôi để đây đã. Rồi bây giờ đi đến cái việc thiết kế như sau, là tôi đã chỉ tách cho các bạn về logo, tách về con cá, rồi tôi tách về cái tiết hoa văn. Thì bây giờ chúng ta sẽ chọn vào file, chọn vào tạo ra một khổ giấy mới. Trong khổ giấy này thì tôi cũng chọn đúng giống như cái phần như thế, chúng ta đang đi sâu về thiết kế poster, và chúng ta sẽ chọn vào một cái nền background. Trong cái nền background của các bạn thì các bạn có nhiều sự lựa chọn. Các bạn có thể chọn vào Ctrl O và chọn đến một cái kiểu phong cách hơi cổ điển, thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái Photoshop. Trong phần Photoshop thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái đâu nhỉ, đây. Chúng ta sẽ chọn một cái bài tập và chúng ta chọn vào biểu tượng là một cái giấy. Không biết cái giấy nó nằm đâu. Chúng ta sẽ chọn vào vét nam đồng hồ nữ đây rồi. Ok, chúng ta chọn một cái giấy như này. Rồi, bước 2 các bạn sẽ ấn vào Ctrl E cho tôi, Ctrl C cho tôi, và lúc này sang phiên bản thiết kế của các bạn. Đây nhá. Thôi tôi tạm thời tôi cứ tắt bỏ cái này đã. Bởi vì không sợ file chúng ta không chịu nổi. Cái này cũng thế. Rồi, cũng tương tự như vậy, cái này để là nguyên, cái này để nguyên. Cái này tôi không dùng nữa. Đấy nhá, những cái bạn nào mà muốn tách được cái file mà làm trên thiết kế về áo thun thì phải học kỹ bài này nhá. Rồi, bây giờ thì tôi đã có được cái nền tảng rồi. Ctrl A, Ctrl C. Sau đó tôi tắt file đi. Ctrl V. Sau khi đưa sang thì các bạn có một cái chất giấy theo kiểu như là cà phê cộng. Các bạn giữ phím Alt để copy và xoay cái biểu tượng đi, giữ Shift nhỉ. Đó. Rồi, đẩy lên thôi. Và lúc này thì các bạn giữ Shift cho tôi, kéo này như này để lấy được cái giữ phím Alt này, kéo này như này cho nó chuẩn xác. Rồi. Đã xong background. Và sau khi đã có background xong thì các bạn nhớ cho tôi một cái nền tảng như sau, đó là tôi sẽ có một cái ảnh. Và lúc này logo tôi sẽ lấy sang bằng cách là cầm thẳng trực tiếp logo và tôi đưa thẳng trực tiếp sang cái file logo của tôi. Và logo lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là logo của chúng ta đang gặp một cái vấn đề như sau. Logo tôi muốn thay đổi thành màu xanh thì có được không? Thì đây, background của chúng ta là màu vàng. Chúng ta thay đổi thành màu xanh. Được chưa? Và tất nhiên đổi màu thôi, bằng Alt Delete khóa nền nhá. Cái logo rất là đơn giản, và Ctrl T thì chúng ta thu nhỏ lại. Được chưa? Logo chắc đặt như này. Đấy, đặt này, chính xác rồi. Ok, đã đặt xong. Đấy, tiếp theo. Bây giờ thì sau khi đã có logo đã các bạn đã cắt xong, các bạn đã đưa sang, các bạn có thể được quyền tắt cái file này đi và không cần thiết nữa. Tôi đã dạy bạn về cái cách tắt rồi. Rồi tiếp theo, bây giờ thì cái đối tượng của chúng ta nó là cái này thì tôi tính sau. Nhưng bây giờ thì chúng ta sẽ tìm đến một cái sản phẩm là Ctrl O. Trong cái phần Ctrl O thì các bạn để ý cho tôi một tí, đó là cái biểu tượng của chúng ta nó lấy từ phiên bản như thế này. Trong phiên bản này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl O và tôi bật cái file đó lên. Đây, tôi sẽ bật như này, Ctrl V và kéo xuống nhá. Các bạn để ý cho tôi, kéo xuống này. Lúc này tôi sẽ chọn vào biểu tượng này. Cái file này nó khá là nặng nên là nó không cho quá dung lượng rồi. Ctrl O. Chúng ta xem chúng ta bật được cái gì, chúng ta sẽ tắt bớt đi. Ok, một thằng, chúng ta sẽ tắt bớt cái này, 2 thằng. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta tắt bớt cái này đi.
Đó, tắt bớt nhiều lắm rồi. Xem là có thể chạy được không, xem là nó có màu đỏ không. Đấy, màu đỏ phát là không chạy được luôn. Thế chúng ta sẽ chọn vào 2 cái phim, bỏ đi. Nhiều quá, file nhiều quá. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ ra ngoài desktop. Chúng ta chọn bài thi. Rồi. Xóa một tí xin là chắc có lẽ là sẽ chạy được. Rồi, ok, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục nhá, các bạn nhìn vào đây. Sau khi mà chúng ta đã lựa chọn xong được cái file đó thì chúng ta quay trở lại về Ctrl O và chúng ta sẽ bật cái file đó lên. Và cái file đó là chính là file này. Ôi trời. Ctrl O. Không thì tôi sẽ lấy bằng cách để tôi chụp màn hình cũng được, nhưng mà thôi được rồi, chọn này đi. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Và cái file này thì chúng ta đã có rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ phải làm nhiệm vụ này, chúng ta sẽ phải cắt nó ra. Và để muốn cắt nó ra thì bây giờ tôi rất là lười. Các bạn nhớ nhé, tôi có rất nhiều phong cách nhưng mà tôi rất là lười. Lười thì bây giờ phải làm bằng cách nào? Thì các bạn sẽ quay trở lại với cái này, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Trong cái phần Ctrl O thì các bạn sẽ nhớ là tôi đã để ra cho các bạn một cái phần background. Sau đó thì tôi đã có một cái nền tảng ở phần phía trên, đó là cái phần tư liệu. Sau đó thì tôi sẽ chọn đến phần chươn lọc, chọn là background và chúng ta sẽ chọn vào phần đen trắng. Nhớ nhá, cái phần đen trắng vừa rồi nó rất quan trọng, nên là các bạn nhớ cho tôi là phải đi kiếm nhiều hơn về những cái chất liệu đấy để sau này chúng ta làm thiết kế cho nó đẹp hơn. Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ chọn lên đen trắng, tôi sẽ tìm cho đầy đen trắng này. Rồi kéo xuống thôi. Kéo xuống thôi, chúng ta sẽ kéo xuống và chúng ta sẽ tìm những cái background làm sao cho nó phù hợp. Đây, ví dụ tôi chọn cái này. Thì các bạn nhìn này, bây giờ tôi muốn lấy toàn bộ cái màu đen, màu trắng tôi bỏ đi. Thì cũng tương tự như vậy, các bạn nhìn này, tôi sẽ tạo ra một cái mặt nạ. Đây là hiệu ứng qua mặt nạ. Và cái giá trị chụp mặt nạ để lấy được cái biểu tượng này một cách chính xác, cả độ mờ, độ nám nhám, thì người ta sẽ chọn vào image và chọn vào apply image. Và sau khi apply image thì các bạn sẽ nhìn cái này thủng, thì các bạn sẽ chọn vào invert là ngược lại. Đó, xong rồi. Nhiệm vụ của chúng ta đã xong. Và sau khi đã xong này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái miếng đen của tôi này, nó có cái biểu tượng là vừa có đậm, vừa có nhạt, vừa đậm. Như vậy thì nếu mà tôi cho cái ảnh chui vào cái khung này thì sao? Lúc này các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi kéo cái đối tượng này sang cái file thiết kế của chúng ta. Và khi kéo sang thì nó quá to, trời ơi to quá. Chúng ta ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Đó, các bạn có nhìn không ạ? Tôi sẽ thu nhỏ lại cái này một tí, tôi thu nhỏ lại cái này một tí. Được chưa? Rồi, bây giờ thì các bạn có thể tùy chọn là một là các bạn sẽ để như này, hai là để như thế nào đó là tùy các bạn, được chưa? Rồi, bây giờ thì tôi sẽ để xuống một tí đây, ok, tầm sáng như này. Rồi. Cả nhà có nhìn thấy cái này không nhỉ? Alo. Alo, alo. Hiểu biết cách cắt cái này ra chưa? Alo. Thầy ơi, Ừ. thầy ơi, cho em hỏi á, Ừ. lúc mà thầy apply image và xong là tạo cái mask, thế xong rồi kéo qua thôi phải không thầy? Đúng rồi, kéo ra thôi, tại vì bây giờ nó đã được đây này, nó vẫn còn cái mặt nạ này. Nhìn chưa? Tại sao lấy được cái này? Và cái phần này nó bị thủng bởi vì lý do là này, giữ phím An quay trở lại vùng chọn nó. Có nhìn cái màu đen này của nó không? Vâng ạ, phải Màu giữ đen là mất phím hình, An nữa. màu trắng là còn hình nhưng nó đọc được các thông số về mờ mờ như này các bạn nhìn thấy chưa? Giống như màu nước ấy. Nha, cái này làm cho phong cách cà phê, cái này vòng làm cho phong cách về bóng đá, cho những cầu thủ xuất hiện ở giữa màn hình mà mình không phải cắt thì dùng cái phương pháp này là phương pháp lười nhất rồi. Nha. Các bạn nhìn này chưa? Rồi, nhưng nó lại có một cái rất hay là Ctrl A của cái này. Ctrl C của cái này. Sau đó sang file thiết kế của cái này. Thì các bạn có đồng ý với tôi nhé, tôi coi cái này là khung. Tôi ấn vào Ctrl V thì có phải ảnh nó to như này không ạ? Lúc này các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl Alt G thôi thì cái ảnh của chúng ta sẽ làm sao? Mọi người có nhìn thấy nó chui vào chưa? Alo? Có nhìn thấy chui chưa? Và chúng ta có thể để nó như thế này mà. Được không ạ? Được chưa? Và sau khi đẩy đẩy xong như này
Thì các bạn có hai sự lựa chọn. Bây giờ thầy ơi, nhưng mà làm thế nào để em đưa vào như này rồi? Vậy thì em có thể chọn cả hai cái này là cái ảnh với cái khung. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ phím An, tôi kéo thu nhỏ lại để tôi đặt nó nhỏ nhắn xinh xắn tầm này được không ạ? Được chưa? Rồi. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn là các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của các bạn ở bên trong này, nhìn thấy chưa? Đây là đối tượng bên trong. Tôi có thể ấn vào Ctrl G được không ạ? Ctrl G được không ạ? Các bạn nhìn nhá. Nhìn này, Ctrl G. Thì có phải nó sinh ra một cái ảnh không? Nó tự khắc nó thoát ra bên ngoài. Đây, cái ảnh bên dưới thì vẫn là chụp bên trong nhưng ảnh bên ngoài nó trùng nhau. Thì tôi sẽ dùng giảm độ opacity là 50%. Để làm gì ạ? Lúc này các bạn sẽ phải mất công là chỉ đồ cái phần cần thiết thôi. Đó là cái pen. Tại vì sao là có những bạn là hỏi tôi là thầy ơi, vậy thì ngoài cách cho pen là còn cái khác, bởi vì nó tùy thuộc vào ảnh. Nếu ảnh các bạn sắc nét và khi chụp trong studio thì cái việc là pen nó lại cực kỳ nhàn, người ta không nhất thiết phải dùng pen nữa, các bạn nhớ nhá. Còn nhưng mà những cái ảnh mà chúng ta đi kiếm trên mạng thì các bạn biết rồi đấy, thì tất nhiên nó đâu có phải cắt để cho mình đâu, nên là chúng ta phải làm là chuyện bình thường đúng không ạ. Và có những cái khi mà in là khổ lớn, ví dụ in thiết kế 2D mà in khổ lớn, mà chúng ta cứ hùng hồn rồi chúng ta bảo là em cắt ra, em cắt bằng pháo hoa, rồi em cắt bằng mặt nạ, rồi đến lúc đấy rồi khách hàng nó nói cho nó biết nhá. Bởi vì làm sao khi mà mình làm như vậy nhá, đó các bạn sẽ thấy rằng là tại sao bị vỡ, bởi vì khi in to ra thì chúng ta mới phát hiện được. Lúc này nhỏ thì chúng ta nhìn cái gì cũng ngon lành cành đào hết, nhưng mà khi mà phóng to lên rồi mới biết ôi tôi chết rồi, bây giờ khách hàng nó nói cho mình thì mình bảo mình kiểu phá cách à, đây là mình dùng phá cách nó được như này à, ai tin, đúng không ạ? Rồi tiếp theo nhá, Ctrl Enter. Các bạn có đồng ý với tôi là sau khi tôi ấn vào Ctrl Enter xong cái hình này, tôi tăng cái giá trị 100 này lên, nhìn chưa? Bạn có hai cách, một là bạn tích thẳng vào trực tiếp đây là mặt nạ. Thì các bạn có thấy không? Các bạn ấn vào mặt nạ chưa? Alo, cả nhà mình nhìn thấy điều này chưa nhỉ? Rồi ạ. Thì khi mà tôi chọn vào mặt nạ như này, các bạn có đồng ý với tôi là cái hình dưới này của chúng ta nhìn thấy chưa? Nhìn này, hình trên này, tại sao lại thò ra thụt vào? Thì cái này chúng ta làm quá nhiều rồi. Có đúng không? Cả nhà mình làm cái này nhiều rồi đúng không ạ? Alo. Alo, làm cái này nhiều chưa? Rồi, tiếp theo này, chuột phải chọn vào cái biểu tượng này. Chuột phải cái biểu tượng này để làm gì? Giữ phím An kéo ra. Giữ phím An kéo ra để làm gì? Để Ctrl T và kéo từ trên xuống dưới. Đây nó chỉ là cái giá trị các bạn lấp liếm thôi. Giữ Shift kéo lên đây như này. Giữ Shift kéo lên đây như này để làm sao hai cái này nó trùng với nhau. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng dưới chân của tôi chưa? Kéo lên một tí này. Mất luôn. Đó, thấy chưa? Giống hệt nhau. Đấy, thấy chưa? Thì đây là một trong những cái mà biến tấu về cái giá trị về trà của các bạn thôi. Sau khi làm xong bạn sẽ chọn cả hai và ép nó thành một bằng Ctrl E. Ok, đã xong. Tiếp theo nhá, các bạn nhìn này. Lúc này các bạn sẽ chọn vào giá trị như này cho tôi chọn 1, tôi chọn 2 và tôi chọn 3. Tôi chọn cả ba cái này group lại với một với nhau. Tại sao? Bởi vì lúc này tôi sẽ phải quyết định là tôi sẽ chỉnh màu cho toàn bộ những cái ảnh bên trong này cho nó đẹp hơn thì có được không? Được không ạ? Ok, vậy thì các bạn có rất nhiều cách nhá. Một nhá, đây được rồi. Chúng ta sẽ chọn là 1 này, chúng ta chọn 2, chúng ta chọn 3 này. Chúng ta chọn cả ba cái này và chúng ta ấn vào biểu tượng là Ctrl G. Sau khi Ctrl G xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái chỉnh màu đầu tiên. Các bạn nhớ nhá, tất cả những cái gì liên quan đến chỉnh màu để nó tươi lên thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi đấy là cái này. Nhìn chưa? Và cũng tương tự với cái này. Đây, tích vào đây. Nhưng cái này nó là adjustment, nó chỉ áp dụng cho một cái ảnh thôi. Còn cái này thì adjustment này áp dụng cho cả một cái group. Và cái ảnh này nó sẽ sinh ra một cái mặt nạ. Nên tôi chọn cái này. Thường chỉnh màu tôi dùng cái này. Và sau khi tôi chọn vào cái này xong thì nó có hai cái cần gạt cho các bạn lựa chọn. Cần gạt số 1 là màu tươi nhẹ. Kéo lên, các bạn sẽ nhìn thấy cái màu tươi nhẹ chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái màu nó tươi nhẹ chưa? Alo? Rồi. Có thầy. Rồi, tiếp theo saturation là cường độ của cái màu, nó sẽ phát huy từ cái màu gốc của chúng ta lên để làm cho màu nó tươi hơn, rực hơn. Các bạn có thể chọn cái này, được chưa? Và nhớ một điều rằng cái này nó chỉ áp dụng cho cái group thôi, nên bạn có thể chọn vào biểu tượng là cái này chỉ vào cái group thôi. Nên tổng quan toàn bộ nó sẽ tương phản này, màu này, nhìn thấy chưa? Hiểu cái này chưa nhờ? Alo. Đã hiểu rồi thầy. Rồi, xong chưa ạ?
Rồi, xong chưa cả nhà ơi? Xong rồi. Rồi nhá, sau khi mà đã xong rồi thì mới đặt ra một nhiệm vụ như sau là Ctrl tắt đi đã. Rồi, các bạn có đồng ý với tôi đây là cái mặt nạ của nó không ạ? Mặt nạ đang là màu trắng này hiện hình hết. Tôi muốn đầu tiên nó phải là không có giống như có cái mặt nạ là không có giống như này. Nhìn thấy chưa? Cái màu gỗ của này đẹp hơn là cái màu gỗ của cái này. Thì bây giờ làm bằng cách nào? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi nhá, nhìn này. Tôi sẽ tích vào cái biểu tượng mặt nạ này để tôi ấn vào Ctrl Y là biến trắng trở thành đen. Thì đen nó phủ lên bề mặt nên nó sẽ không dùng được hiệu ứng tươi màu được như này. Nhìn chưa? Ctrl Y. Bạn thấy màu nó xỉn lại chưa? Trên. Các bạn nhìn thấy màu nó xỉn chưa? Alo? Rồi, nhìn này. Sau đó các bạn hãy dùng cái bút B, và cái bút B này bạn hãy chọn cho tôi một cái bút màu có thể là bằng giống như cái bút của chúng ta là cái bút màu nước. Cái này nếu các bạn không có tôi sẽ cung cấp cho các bạn. Còn các bạn tí nữa tôi sẽ dạy cho các bạn về tạo cái màu nước đó như thế nào. Đây các bạn nằm chuột cái GG này tí tôi sẽ chuyển cho các bạn hết. Được chưa? Rồi nhá, kéo xuống này, kéo xuống này, kéo xuống này, kéo xuống này, cứ bình tĩnh để chúng ta đi này. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái màu tên là màu nước. Và cái màu nước đấy thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu như thế này chẳng hạn. Được chưa? Đấy. Và nhớ một điều rằng là tất cả những đối tượng mà tích ra để nó mang hiệu ứng thì nó phải là màu trắng. Nên là tôi sẽ chọn màu trắng. Màu trắng là giống như cái gradient hôm trước chúng ta là màu trắng là hiện hình. Còn màu đen là mất hình. Vậy thì có phải mặt nạ đang là màu đen không? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Nhìn nhá, bây giờ tôi đổ cái màu đen này thành màu trắng cho các bạn luôn. Đây là màu trắng thì tôi chọn luôn, tôi đổ màu luôn nhá. An đen này đây. Các bạn thấy nó tươi chưa? Alo. Alo. Bây giờ tôi ấn vào Ctrl gì? Đổ màu, tôi sẽ chọn một cái màu đây là màu đen. Thì tôi đổ màu vào thì nó chính là cái màu đầu tiên nguyên gốc của nó là không có hiệu ứng. Thì bây giờ tôi mới chọn cái màu trắng để tôi vẽ lên. Thì các bạn nhìn tôi tích vào đây một cái. Nhớ nhá, chúng ta tô nhiều vào đây thì có phải là cái cốc của chúng ta sẽ tô tươi màu không? Ở phần phía trên không? Nhưng cái phần bàn của chúng ta thì lại xỉn màu. Nhìn này. Có nhìn thấy phần cốc phía trên là tươi màu chưa? Rồi, tiếp theo. Bây giờ các bạn lại tiếp tục mà chọn cho tôi một giá trị nữa. Đó là gì? Các bạn còn nhớ cái biểu tượng là chúng ta chọn vào level là làm sáng ảnh không ạ? Alo? Làm sáng ảnh nhá. Tích vào đây. Sau khi chọn vào đây xong thì các bạn tắt luôn đi. Bởi vì lúc này cái level này nó giống như một lớp là bạn nhân bản lên và bạn dùng hòa trộn là làm sáng ảnh, đúng không ạ? Tôi sẽ chọn cho các bạn làm sáng ảnh. Nhìn thấy sáng chưa? Sáng trưng chưa? Hiểu cái đoạn này không nhỉ? Và đoạn này tôi cũng tương tự như vậy. Tôi tích vào cái này tôi chỉ áp dụng cho cái cốc thôi. Nên nó không ảnh hưởng cái nền bên ngoài. Nhưng cái cốc của chúng ta sáng lên một độ rồi đấy à. Nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy nó sáng không? Rồi, chúng ta còn hiệu ứng là Blending Option. Chúng ta đã được học qua cái này. Và tất nhiên trong quá trình khi mà chúng ta làm cái này thì chúng ta có bảng Blend It, đúng không ạ? Chúng ta sẽ cầm cái giá trị này, tôi lấy màu sáng thôi nên tôi kéo màu tối đi. Các bạn có nhìn nó tách ra màu tối chưa? Có phải hôm trước chúng ta học cái này không nhỉ? Đúng chưa các bạn? Dạ vâng ạ. Ok, và lúc này sau khi đến đây xong thì tôi giữ phím Man, tôi tách ra như này để tôi chỉ lấy sáng một vài chỗ thôi. Nhớ nhá, nhìn này, trước sau này. Được chưa? Nhưng lại có nhiều người bảo thầy ơi, nhưng mà em chỉ muốn rằng nó là nó sáng chỗ này thôi, nó sáng chỗ này thôi mà không phải nó sáng hết. Thì lại mặt nạ, các bạn nhìn thấy mặt nạ của tôi chưa? Lại ấn vào Ctrl Y. Lại tiếp tục chọn vào bút B. Và lúc này các bạn có thể chọn một cái bút bình thường. Nhớ nhá, chúng ta sẽ chọn một cái bút bình thường. Đấy, chúng ta làm cứ từng bước một nhưng mà phải hiểu mặt nạ thì mới làm được cái này chứ không hiểu mặt nạ là thu nhỏ đầu bút bằng cách cầm đây kéo size xuống nó nhỏ hơn. Và cái màu của chúng ta đang là một opacity là 100%, phải là màu trắng. Tô vào cái nền đen thì tô vào đến đâu thì xuất hiện giá trị hòa trộn của cái phần level ở đấy. Nhớ nhá. Và trong trường hợp này tôi sẽ từ tốn bằng giá trị là 50%.
tô vào đây, bắt đầu sáng hơn chỗ này, sáng hơn chỗ này, rồi sáng hơn chỗ này là xong. Đây các bạn nhìn này, trước sau này, có nhìn thấy chưa, nó nảy sáng những cái chỗ mà tôi cần thiết chưa? Rồi, đã xong được cái phần số 2. Rồi tiếp tục. Tiếp tục nhá. Bây giờ với cái giá trị như sau là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái này, Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế của các bạn. Trong trường hợp này tôi sẽ để lên trên một cái background. Cái background tôi sẽ như thế này. Tôi ấn vào Ctrl V. Và các bạn sẽ nhìn thấy một cái nền xanh của tôi nó sẽ đặt vào đây. Được chưa? Một cái không gian chè. Và cái không gian chè này tôi muốn rằng nó hơi cổ điển một tí. Tôi muốn nào thế nào nữa. Các bạn có thể thử một vài cái phương pháp hòa trộn. Đấy, để có thể trầm xuống hoặc như thế nào đó tùy các bạn. Nhưng trong trường này tôi để nó mờ đã. Bước số 2, các bạn sẽ ấn vào biểu tượng như sau là tôi sẽ làm cho cái biểu tượng này nó nhuốm cái nền này cho các bạn xem bằng cách tôi thích vào đây. Tôi kéo vào đây một tí. Các bạn có nhìn thấy tôi quét qua cái một tí của cái nền background đấy không nhỉ? Alo? Lúc này chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng cực kỳ hay trong cái phần là edit và chúng ta chọn vào fill. Fill thì nó sẽ có tính năng đắp hình. Ví dụ như là đắp mụn ruồi hoặc là đắp vào những cái hình khuyết thiếu, tích vào đây. Và chúng ta chọn vào content away. Chúng ta chọn vào tất cả các thông số như thế này, 100% opacity. Và tất nhiên ấn OK thôi và chờ đợi. Các bạn có nhìn cái background tôi được nhấn mạnh ra chưa nhỉ? Alo? Rồi, OK, về Ctrl D. Rồi, tiếp tục. Với cái giá trị này như các bạn biết rồi, vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn là chỉnh cái màu tươi lên thì tôi có thể là chỉnh các màu background này cho nó xỉn đi được. Để nó phù hợp với cái nền này dưới của tôi. Ví dụ tôi có thể chọn là multi. Các bạn có nhìn thấy cái multi của tôi chưa? Trông bắt đầu nền sẽ cũ hơn. Nhìn thấy cái nền chưa? Nó nhuốm một tí giấy này. Các bạn nhìn chưa? Rồi nó nhuốm một cái này được chưa? Rồi nhá, multi này. Lúc này tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái biện pháp là tôi chọn vào image, tôi chọn vào adjustment và tôi chọn vào đây có phải là chỉnh màu tươi không ạ? Tươi và màu xỉn không ạ? Nhưng cái này là chỉnh trực tiếp ảnh nhá. Còn cái này chỉnh trực tiếp ảnh nhưng lại sinh ra cái mặt nạ. Và cái mặt nạ thì bạn không thích bạn vứt đi thì OK, nó vẫn còn cạnh gốc của bạn. Đấy, nó khác nhau chỗ đây thôi. Và lúc này tôi sẽ chọn về image và tôi chọn cho các bạn xem. Được không ạ? Cái biểu tượng này tôi kéo vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy màu nó sẽ xỉn đi này. Đấy, cả nhà mình nhìn thấy cái màu dưới nền của tôi chứ nhờ? Có thấy nó bạc màu chưa? Có. Rồi, OK. Xong chưa mọi người? Rồi nhá, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng đó thì lúc này tôi giữ một cái giá trị như sau là giữ phím Alt và tôi tích vào đây cho mọi người. Nhìn thấy cái background tôi chưa? Cả nhà nhìn thấy background chưa? Và tôi tắt, tôi bật cái này lên. OK? Mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi thầy ơi. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ dạy cho mọi người là biến cái đối tượng này trở thành một cái bút nhá. Nào, các bạn có đồng ý với tôi là cái biểu tượng là tôi ấn vào tôi tắt cái này đi. Và vừa rồi tôi vừa chỉ cho mọi người là tôi lấy một cái biểu tượng đen trắng ra đúng không ạ? Thì bây giờ tôi lại bật cái đen trắng lên cho mọi người để mọi người nhìn. Tại sao nó lại có giá trị đây? Mọi người nhìn này chưa? Hãy biến cái này trở thành đầu bút được không ạ? Đầu bút để làm gì? Để tí nữa tôi vẽ cái nền background trông nó sẽ giống như là tôi vẽ màu nước thì nó sẽ đẹp hơn, trông nó nghệ sĩ hơn. Thì nước này, các bạn nhìn nhá. Bước 1 là các bạn ấn vào Ctrl A cho tôi là chọn hết. Thứ hai, Ctrl C là copy và thứ ba là edit và chúng ta chọn vào cho nó biến nó trở thành cái bút. Các bạn nhớ nhá. Và sau khi trở thành cái bút này thì ngay tức tôi đã có một cái bút rất lớn tên là Khánh. Đấy, bút tôi to chưa? Rồi, sau khi đã tạo bút xong thì tôi bỏ cái này đi. Và các bạn có đồng ý với tôi là cái bút này hơi to nên tôi thu nhỏ lại. Nào, các bạn nhìn lên, nhỏ lại cho to lên tí nữa, đặt đây, to tí nữa đặt đây. Đấy. Được chưa? Ví dụ như này. Các bạn có đồng ý với tôi là đây là một cái background như này không ạ? Vậy thì cái biểu tượng ảnh này nếu tôi chọn là mặt nạ, các bạn nhớ nhá, tôi chọn mặt nạ như thế này. Đây là mặt nạ trắng, mà tôi muốn biến cái mặt nạ trắng này trở thành mặt nạ đen thì có phải cảnh này biến mất không ạ? Alo? Alo, alo.
Vâng, đúng rồi ạ. Bây giờ tôi muốn biến cái màu trắng này trở thành màu đen thì ấn lệnh gì nhỉ? Đổ màu đen. Đổ màu đen. Cái màu trắng đảo ngược với cái đen thì người ta ấn vào gì cho nó nhanh nhỉ? Ctrl gì ạ? Ctrl Y ngắn nhá. Còn nhớ Ctrl Y ngắn không? Dạ. Rồi ấn thôi, Ctrl Y ngắn. Có thấy biến mất chưa? Các bạn có thấy biến mất không ạ? Và sau khi đã biến mất xong thì các bạn chỉ cần làm cho tôi mỗi một cái thao tác thôi. Đó là cái bút của chúng ta là màu trắng và opacity là 100%. Và các bạn đặt vào như này thì các bạn tích một phát thì có phải là cái biểu tượng ảnh nó sẽ xuất hiện như này không các bạn? Alo? Vâng. Đó, các bạn có thấy bút nó có giá trị chưa? Rồi. Ok. Tiếp theo nhá, tôi sẽ đặt xuống đây cho nó dễ nào. Đấy, thấy chưa? Mất luôn cái nền rồi. Rồi đặt đây được rồi. Có chiếc ná trông cũng hầm hố, trông cũng tốt hơn. Rồi nhưng mà lại bảo là có những người bảo là thầy ơi những cái góc này em muốn nó mất thì một tí trông nó có thể nghệ thuật hơn tí được không ạ? Thì đây các bạn sẽ nhìn này, cây bút này bạn là màu trắng chính là giá trị xuất hiện thì tôi có thể chọn đây là màu đen được không ạ? Màu đen như này thì tôi thu nhỏ như này tôi sẽ đặt vào đây được không ạ? Thì các bạn có thể nhìn thấy chưa? Nhìn thấy chỗ này nó mất chưa? Nhìn chưa? Rồi, chỗ này tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ làm cho nó mất tí này được không ạ? Ok, các bạn nhìn thấy background thôi chưa? Rồi. Đấy, bảo là thấy nhưng mà chỗ này mất nhiều quá thì có cách nào không? Thì opacity chính là độ mất nhiều hay mất ít đây. 50% mất chỗ này ít thôi. Thấy mờ hơn chưa? Rồi. Sau khi background đã xong, chúng ta sẽ bật cái này lên, bật cái này lên, bật cái này lên và bật tiếp cái này lên thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra một cái background trông nó rất là nghệ sĩ ở trong đây, được chưa? Rồi tiếp theo. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần thiết kế của chúng ta nó có những cái nền tảng như sau là các bạn sẽ chọn vào đây nhá. Nào, muốn tạo ra một độ sáng cho thiết kế của chúng ta. Việc số 1, bạn tạo ra một layer mới. Bước số 2 là bạn sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng Blending Option cho tôi. Bước 3, bỏ cái Transparency Shape Layer đi. Còn nhớ cái này không ạ? Có. Rồi, tiếp theo, chọn vào thuộc tính Color Dot. Rồi, ấn vào OK. Xong. Bây giờ việc còn lại của các bạn là chỉ việc ấn vào bút B. Và nhớ cái đầu bút B này, các bạn hãy chọn cho tôi một cái đầu bút B tròn. Đấy, tôi chọn đầu bút tròn nhòe nhé. Và đầu bút nó phải bé thôi. Được chưa? Rồi, bé rồi. Và tiếp theo nữa các bạn hãy chọn cho tôi cái opacity nó vừa phải để khi mà chúng ta tô lên. Thì các bạn nhìn này, tôi tô cho các bạn xem nhá. Màu này. Chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu hơi thiên về vàng. Được chưa? Vàng nhai được chưa? Và tô đến đâu thì nhìn này. Có thấy phát sáng không? Các bạn nhìn thấy chưa? Rồi, chúng ta sẽ cho đầu bút nó to lên bằng cách như sau. Được chưa? To tí nữa đi. Đây, tôi tích vào đây. Đấy, các bạn nhìn nhá. Tôi tô như này. Nếu tô trong trường hợp này mà các bạn thấy nó bị quầng như này này. Nhìn chưa? Tôi đẩy mạnh cái giá trị tôi nhấn nhá vào đây này. Để tôi nhấn vào cái cốc nước này. Nhìn thấy chưa? Thì các bạn có hai cách. Một là sự lựa chọn là bằng phin giống như tôi đã chia sẻ các bạn rồi. Là vừa phải để cho nó phát sáng vừa thôi thì tô như này thoải mái. Thấy chưa? Bạn thấy không? Tôi tô thoải mái luôn. Và tô bên cốc bên này. Tôi tô cốc bên này. Đó. Rồi ok. Chọn vào đây. Tôi chọn vào đây. Tôi chọn vào đây. Thấy chưa? Rồi tiếp theo sau khi đã làm xong được cái việc này, các bạn hãy chọn cho tôi một cái biểu tượng chữ, ví dụ như là cà phê. Thì trong cái trường hợp này thì tôi không biết là cái chữ cà phê tôi đã lấy ở đâu, nhưng mà chúng ta sẽ bật vào. Ví dụ T. Chúng ta tích vào đây ghi là cà phê nguyên chất. Matcha. Không biết tôi đã lưu giữ cái ảnh đó chưa? Tôi sẽ chọn vào một cái biểu tượng là can cho nó. Sau đó thì tôi sẽ chọn đến cái biểu tượng hình của chúng ta nó nằm ở đây. Rồi nó nằm ở đây. Kéo xuống nhá. Tư liệu đồ họa nhá. Chúng ta chọn vào phần cà phê nhá. Chọn vào đây nhá. Rồi chúng ta sẽ xem là cái hình của tôi đã search chưa ở đây. Tôi đánh tạm một cái chữ như thế này. Ctrl X. Sau đó tắt bỏ cái này đi. Sau đó thì sang bên này là Ctrl V.
Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đánh một cái chữ như sau. Rồi, chúng ta chọn vào matcha. Rồi, đây là một chữ nhá. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ đánh cho tôi một cái chữ new vào đấy. Rồi, đánh dấu chấm cảm vào. Tiếp theo. Rồi, đã xong. Bây giờ thì việc còn lại của chúng ta là chúng ta xóa cái này đi. Các bạn lưu ý cho tôi là trong cái phần là chữ của chúng ta muốn đánh từ chữ thường thành chữ in hoa thì các bạn đánh text cho tôi. Và sau khi text xong thì các bạn sẽ chọn vào bảng text. Tiếp theo chọn vào bảng text thì chúng ta phải làm sao nữa? Chúng ta sẽ có một cái biểu tượng cho các bạn. Đó là cái chữ TT. Và sau khi đánh chữ TT xong thì các bạn ấn vào cái T cho tôi và kéo dài nó ra. Thứ nhất là tôi đã có một cái chữ T như thế này. Được chưa? Rồi tiếp theo, cái chữ đã xong thì cái chữ tiếp theo của các bạn ở dưới tôi đã ấn vào Ctrl T và tôi lại kéo ra như này. Tôi có hai chữ. Được chưa? Rồi tiếp theo. Phông chữ thì thường thường nhớ một điều như sau là chúng ta sẽ có phông dày đây với phông mỏng. Nên bạn có thể chọn vào phông chữ UTM vô và chúng ta sẽ chọn một cái phông nào mà cho nó dày một tí. Trông nó tròn trịa một tí và trông nó béo một tí. Đấy nhá, tùy thuộc theo tính chất của các bạn. Để các bạn có thể tự làm. Được không ạ? Rồi, tốt nhất là, đấy các bạn có thấy không? Khi không chuẩn bị về phông chữ, không lấy được những phông chữ theo đúng nghĩa nên là các bạn có thấy nó rất là vất vả trong quy trình khi làm. Nhá. Rồi, chuột phải tích vào đây. Chúng ta đi một vòng một tí để xem. Và chúng ta chọn một cái phông nó tròn. Hãy chọn một cái phông tròn một tí. Đấy, chọn như này thì nó sẽ rất là khó trong cái quy trình khi mình làm. Các bạn thấy không? Mất thời gian kinh khủng. Đây, ví dụ tôi chọn một cái phông béo nha. Sau đó thì tôi sẽ copy cái phông này T. Tôi copy cái phông này Ctrl C và sang bên này thì tôi sẽ paste cái phông này nhá. Nhìn chưa? Để tôi lấy phông này là phông tròn. Đấy, sau đó thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi và tôi sẽ chọn vào cái phông chữ tiếp theo, tôi sẽ đẩy vào đây. Tôi sẽ đi tiếp theo phông chữ. Rồi chúng ta sẽ kéo xuống và chúng ta chọn nửa. Các bạn có thể đi qua những cái phông chữ. Kéo xuống, kéo xuống, kéo xuống, kéo xuống, nhìn nhá. Nhìn này thì nó hơi khó hơn một tí nhưng mà dù sao thì cũng vẫn còn có thể nhìn được. Rồi chúng ta kéo xuống, hãy chọn những cái phông chữ nó tròn trịa cho tôi. Nó bay được thì tốt quá nhưng mà muốn tội là đấy, không có phông chữ. Rất là khổ. Ok, tạm thời chọn như này đã. Đấy rồi, chúng ta chọn vào đây. Ok, lúc này thì tôi sẽ có một cái giá trị cho các bạn lựa chọn như sau. Cái chữ này của các bạn tôi sẽ copy ra một phiên bản mới. Và phiên bản này thì tôi sẽ để ở đây. Được chưa? Rồi. Lúc này các bạn hãy làm cho tôi một cái thao tác như sau. Đó là chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng nha. Các bạn nhìn thấy chưa? Có hai cách. Chuột phải chọn vào Blending Option. Và sau khi chọn vào Blending Option thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái Gradient Overlay. Và cái màu này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ bỏ cái điểm này đi. Tôi sẽ chọn cho nó một cái màu đậm. Màu này tôi sẽ chọn một cái màu đậm hơn. Được chưa? Có hai nền tảng để cho các bạn lựa chọn. Và sau khi tôi chọn xong thì các bạn nhìn thấy trên là đậm và dưới là sẽ là sáng như thế này. Thì các bạn có thể được quyền tự lựa chọn thôi. Thế nào cũng được. Được chưa? Rồi các bạn có thể chọn vào multi để nào có thể nó đậm hơn. Nhưng multi thì hơi đậm quá. Được chưa? Tôi sẽ để cái này đây. Rồi sau khi đã làm xong được cái vị trí này xong thì các bạn hãy chọn vào cho tôi một cái biểu tượng là Convert Smart Object. Hoặc là biến nó trở thành đối tượng. Biến nó thành đối tượng được không ạ? Thì đây các bạn nhìn này. Tôi ấn vào cái biểu tượng này cho các bạn nhé, Ctrl T. Sau khi ấn vào Ctrl T xong thì tôi sẽ thu nhỏ cái đối tượng này lại. Giữ phím Alt. Nhìn nhá, các bạn nhìn này, tôi giữ phím Alt cực kỳ nhỏ thôi, được chưa? Rồi các bạn sẽ dịch chuyển xuống dưới một tí cho tôi. Dịch chuyển bằng tay nhá, dịch chuyển xuống tay một tí này. Ctrl T, thu nhỏ lại và dịch chuyển xuống tay một tí, ấn Enter.
Sau khi làm xong bạn ấn vào Ctrl Shift Alt. Và Ctrl Shift Alt nhiều thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của tôi nó sẽ được này, nó chạy vào như này này. Mọi người có nhìn thấy cái này không nhỉ? Có. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong cái này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó có quá nhiều cái chữ này. Và sau đó tôi sẽ thực hiện một thao tác là group tất cả những cái ông này lại trở thành một. Ok, 10. Đó, tôi sẽ chọn tất cả những ông này. Và tôi kéo cho các bạn xem, nhìn thấy chưa? Tất nhiên là 10 vẫn còn thiếu. Các bạn tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây, 10 vẫn còn thiếu. Còn thiếu ông 9, còn thiếu ông 8. Rồi xem mà còn thiếu ông nào nữa, 7. Đấy chưa? 6 5 4 3 5 4 3 2 và 2 xem có hết chưa? Rồi còn thiếu ông 1 nữa. Đấy các bạn nhìn chưa? New 1 đây. Và sau khi tôi đã chọn xong này thì các bạn nên ấn vào biểu tượng là Ctrl G. Nhớ nhé, Ctrl G là group nó lại, nó trở thành một. Các bạn có thể ghi là gradient chữ. Được chưa? Rồi, phóng to. Và sau khi đã làm xong thì cái text này của các bạn đặt thẳng trực tiếp lên đây cho tôi. Mọi người có nhìn thấy cái biểu tượng tôi đang làm không ạ? Alo? Có. Rồi, tiếp theo, sau khi đã lựa chọn xong cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái biểu tượng này của chúng ta. Đây ạ. Cái này các bạn chuột phải chọn vào Blending Option và lúc này thực hiện Gradient Overlay cho chúng ta. Thì cái màu này các bạn hãy chọn cho tôi cái màu sáng. Ví dụ tôi tích vào đây, tôi hãy chọn cho nó một cái màu sáng trưng. Tiếp theo tôi tích vào đây một cái màu, tôi sẽ chọn một cái màu sáng trưng. Rồi tiếp theo cái màu này ở giữa tôi sẽ chọn vào một cái màu tương tự như này, trầm hơn một tí. Được chưa? Đó. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này, các bạn có thể chọn cho tôi một cái hiệu ứng như sau. Có rất nhiều hiệu ứng để cho các bạn làm. Được rồi. Nào, tôi cho các bạn xem nhá. Nào, lúc này chúng ta sẽ có một cái inner ground là bóng bên trong của đối tượng. Và tôi tích cho các bạn xem. Nhớ một điều rằng khi tích thì phải tích thẳng vào cái chữ, không được tích vào cái điểm đầu của đối tượng. Nhìn nhá. Đó, thì ngay lập tức cái bóng ở đối tượng này của chúng ta nó sẽ như thế này. Và cái bóng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu xanh đậm. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái chữ tôi có khối chưa? Màu đậm lên cho các bạn xem. Và chúng ta có thể tạo ra độ xa lệch cho đối tượng. Nhìn thấy xô lệch của đối tượng xa chưa? Các nhà nghe nhìn được đoạn này chứ nhỉ? Inner shadow là bóng bên trong, đây là độ xa gần của cái bóng. Nhìn thấy chưa? Rồi, đây là size của cái bóng nhòe. Nhìn chưa? Đó, xong, một thẳng. Phần thứ hai, inner shadow lần thứ hai. Các bạn muốn inner shadow lần thứ hai lấy ở đâu thì Fx chúng ta có thể chọn vào inner shadow tiếp theo một lần nữa nằm ở đây. Nên là tôi có hai cái, tại sao có nhiều bạn là chỉ có một cái thôi, ấn vào inner shadow. Thì inner shadow này nằm ở bên dưới. Và in dưới này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ đẩy đây và tôi chỉnh cái vị trí góc nó ra một vị trí chéo như này. Trong trường hợp này tôi đẩy xa đây như này cho các bạn. Được chưa? Và cái size của nó tôi sẽ đẩy nhòe ra một tí. Các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ tôi nó bóng bẩy hơn và tất nhiên lúc này các bạn sẽ có được cái biểu tượng mà tôi mong muốn. Nhìn chưa? Cũng tương tự như vậy, bạn có thể chọn lựa, ví dụ chọn vào cái phía trên hay chọn vào cái phía dưới đều có lý do cả nha. Các bạn có thể chọn inner shadow lần thứ 3 cũng có thể được không? Ví dụ inner shadow tiếp theo một lần thứ 3. Và cái inner shadow lần thứ 3 này các bạn nhìn này, cái inner shadow này các bạn được cho lên trên và xuống dưới, nó tùy thuộc vào mức độ nào. Đây. Và cái này màu này thì tôi sẽ đẩy lên cho các bạn xem, và cái này thì tôi sẽ đẩy lên một cái màu đó là màu đậm nhá. Các bạn nhìn này, đây là độ xa lệch của cái bóng của chúng ta. Và cái này thì các bạn có thể đảo chiều bằng cách như sau, bạn có thể cầm cái kéo nhài được không ạ? Đấy nhá. Và khi mà đảo chiều nó lại sinh ra một cái việc là vậy thì cái đảo chiều nó không muốn là liên quan đến cái cũ thì có được không hả thầy? Thì các bạn nhớ cho tôi nhé, Ctrl Z lại này. Tôi sẽ ấn vào Ctrl Z lại. Đây tôi sẽ ấn vào can cho các bạn xem nhé, nhìn này. Chuột phải chọn vào Blending Option. Chọn vào Gradient Overlay đầu tiên là chúng ta sẽ làm được cái này.
Và cái này thì như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là tôi sẽ chọn một cái màu sáng. Tiếp theo tôi cũng chọn một cái màu này là màu sáng tiếp theo. Tiếp theo cái màu giữa này thì tôi sẽ để một cái màu xanh nhẹ, được chưa? Rồi một thằng Inner Shadow một lần đầu tiên là tôi sẽ chọn vào cái màu xanh đậm. Và cái này thì các bạn sẽ để cho tôi một cái phủ màu như thế này. Rồi tiếp theo Inner Shadow lần thứ hai thì tôi sẽ để là một cái màu sáng và tôi xoay cái vị trí này lên nha. Được chưa? Và tôi để nó nhòe nha. Đó, các bạn có thể để nha. Shadow trên thì tôi sẽ để đậm như thế này. Được chưa? Và độ đậm. Rồi xoay đi. Tiếp theo cái Inner Shadow lần thứ ba nữa thì các bạn tôi sẽ chọn vào cái dưới này, Inner Shadow tiếp theo một lần nữa. Thì trong cái trường hợp này thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi sẽ để một cái màu đậm. Đấy, tôi giải thích rồi nhá. Thì trong trường hợp này các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ bỏ cái thuộc tính này đi. Bỏ thuộc tính thì cái bóng này tôi sẽ được quyền quay như ảnh ngược lại và tôi sẽ cho nó size nó đậm lên. Và cái này tôi sẽ làm sao bao quát lại. Các bạn có nhìn thấy tôi bỏ cái thuộc tính này chưa? Alo? Alo. Có thấy ạ. Bởi vì khi em bỏ thuộc tính này đi thì em được quyền quay bóng, nó không ảnh hưởng đến những cái bóng thằng khác. Hiểu cái này chưa đã? Đây nhá, tùy từng tính chất này, cái này thì sáng 100% rồi. Cái này của chúng ta vừa làm xong thì chúng ta có thể đẩy nó xuống dưới bằng cách tích vào đây, nó xuống dưới này, nhìn thấy chưa? Và sau khi xuống dưới xong thì em có thể được quyền chỉnh nó xa gần này. Và độ size của nó là chính là cái này này. Đấy, tùy theo tính chất của các bạn nhá, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng đó là gì? Cái bóng đổ của đối tượng là inner. Đây, drop shadow. Với drop shadow này thì các bạn có hai sự lựa chọn. Một là em chọn là bóng nó nhòe ra. Và cái màu này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu xanh đậm để nó tối ưu về mặt không gian cái này. Tiếp theo các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái chốc nhá. Đây là cái bóng xa gần của chúng ta. Chốc của chúng ta là cái gì? Đây. Là cái viền. Và cái viền của các bạn thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây có rất nhiều lý do là các bạn có thể làm là gradient. Đấy, bóng trên nó nhảy và được quyền chọn lựa cái biểu tượng là màu sáng, màu tối của chúng ta nó sẽ được như thế này. Ấn OK cho các bạn xem. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra một cái biểu tượng chữ new. Nhìn thấy chữ new của tôi chưa? Và cái chữ dưới của chúng ta nó có một giá trị như sau. Tôi chọn là matcha. Tôi sẽ ấn vào T và tôi sẽ chọn vào biểu tượng như sau. Đó là một cái màu sáng như thế này. Được chưa? Với cái màu sáng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng là chuột phải, chọn vào blending. Có nhiều người bảo là thầy ơi, em muốn cái matcha của em nó giống như cái hình phía trên, có được không ạ? Thì đây nhá, các bạn nhìn này, tôi có thể điều chỉnh lại cái chữ này bằng cách như sau. Giữ Ctrl quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Lập lên một layer mới và đổ màu cho nó bằng cách như sau. Y ngắn chỉ vào đây. Các bạn có thấy tôi đổ màu chưa? Và sau khi đổ màu xong tôi được quyền nhé, chọn lựa rất nhiều kiểu khác nhau. Ví dụ tôi có thể cắt một nửa. Tôi xóa một nửa đi. Và tôi ấn vào số 3. Đây cũng là một cái cách mà tôi tạo ra. Cách thứ hai, các bạn có thể chọn vào đây. Chúng ta có thể chọn vào phương vạn tạo ra mặt nạ. Rồi dùng gradient đen trắng và kéo từ trên xuống dưới cũng là một cách. Đây, dùng gradient đen trắng kéo từ trên xuống dưới đây. Từ dưới lên trên đây. Đấy nhá. Các bạn có thể rất nhiều sự lựa chọn để chúng ta làm ra những cái biểu tượng như thế này. Thậm chí các bạn kéo theo chiều chéo tùy với các bạn. Được chưa? Rồi tiếp theo cái matcha này. Tôi sẽ chỉ cho các bạn hiệu ứng này nhưng mà không phải hiệu ứng này là chúng ta áp dụng trong trường hợp này nhá. Các bạn nhìn này. Để muốn copy toàn bộ tất cả các hiệu ứng như vừa rồi của cái này mà copy vào đây thì chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng nhá, biểu tượng này này. Nhìn chưa? Ở đây nó sẽ copy layer style là copy toàn bộ cái hiệu ứng trong style của các bạn. Sau đó các bạn chỉ chuột phải sang cái matcha như bên này, chúng ta sẽ chuột phải và paste layer style. Các bạn có nhìn thấy cái hiệu ứng đưa sang không ạ? Cả nhà mình nhìn thấy hiệu ứng đưa sang chưa nhỉ? Vâng đấy. Nhưng cái hiệu ứng này nó không phù hợp với cái kích thước của cái gì, cái độ dày của cái chữ nên là các bạn không thể áp dụng cái này được. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ dạy cho các bạn một chiêu thức tiếp theo nữa, cái hiệu ứng khối nhá. Nào, chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng của cái new này. Nhìn chưa? Chúng ta giữ phím gì? Nhá, chúng ta copy này, Ctrl G là một đất.
Nhìn thấy Cantusi chưa? Nó đủ độ đậm thì bóng nó sẽ đẹp này. Nhìn thấy chưa? Các bạn có nhìn cái điều này của tôi nhá? Rồi. Bây giờ có nên copy thêm một lần nữa không các bạn? Nào, Cantusi nhá. Nào, cái này thì tôi sẽ cho các bạn xem này. Cái hiệu ứng mà tôi sẽ đưa cho các bạn đó là hiệu ứng phủ bóng kính để trong suốt lên để tạo ra cái này. Ở đây thì cái hiệu ứng này tôi vừa giải thích cho các bạn làm ra cái này rồi. Bây giờ sẽ lấy hiệu ứng này, như này. Chuột phải blending option là thay đổi hiệu ứng. Đấy nha, kéo ra ngoài cho các bạn xem. Đây, kéo ra ngoài được chưa? Ok, kéo ra ngoài thì như này chứ nhỉ? Chuột phải chúng ta chọn vào blending option và lúc này chúng ta có một cái biểu tượng tên là style. Style đó thì nó sẽ có biểu tượng khối. Cái khối này tôi sẽ gửi cho các bạn. Và khối này là từ phiên bản từ ngày xưa người ta làm, nó có phiên bản là Chrome. Nhìn nhá, đây là chuyên gia làm những cái chữ theo dạng kim loại. Ví dụ như Toyota hoặc là kim loại như nào nó thì hay dùng cái này. Bạn tích vào đây cho tôi. Thì bỗng nhiên biểu tượng của chúng ta thay đổi. Các bạn có nhìn cái này không ạ? Alo? Có. Nhìn chưa? Và khi tích vào đây thì ngay lập tức tất cả những cái đầu chữ V, chữ V, chữ V, chữ V, chữ V, chữ V này là có nghĩa là để làm ra cái khối này người ta làm ra từ cái này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Và với những cái bạn nào muốn ham học mà muốn tìm hiểu cái này thì ok, tích vào từng cái một xem. À, cái đây là cái biểu tượng của cái bóng này. Chúng ta có thể tắt bóng được không? Được chưa? Gradient overlay này, người ta làm bằng cái này này. Nhìn thấy chưa? Đó, thì các bạn thích kiểu gì cũng được, tùy các bạn nhé. Trong trường này tôi bỏ thứ nhất là bỏ bóng. Thứ hai, bevel and venbot chính là cái biểu tượng của cái khối. Đây khối cao hay khối thấp, nó tùy thuộc vào cái phần size, cao hay thấp. Hiểu cái này chưa nhá? Alo. Rồi ạ, rồi ạ. Tiếp theo cái phần depth này, thì nếu bạn đẩy cao lên thì nó có ánh sáng ở dưới chân của đối tượng. Các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi kéo này. Các bạn có nhìn không? Đây gọi là phản quang của đối tượng. Và đẩy nó vừa thôi nhá. Rồi, ok. Sau khi làm xong các bạn sẽ chọn cho tôi một thuộc tính. Ở đây là màu đậm là màu đen. Nhưng các bạn có thể thay thế bằng màu này, có thể thành màu xanh. Các bạn có nhìn thấy màu xanh của tôi nhá? Alo? Nhìn thấy chưa? Rồi, kéo vào đây tí. Rồi, được chưa? Rồi, tiếp theo đây là màu trắng. Các bạn có nhìn thấy màu trắng chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, ấn ok nhá. Được rồi. Vậy sau khi làm xong tôi đã có một cái hiệu ứng chữ nha. Nhưng cái chữ này nó có tác dụng gì đối với tôi? Thì các bạn nhìn này, opacity kéo xuống. Các bạn có thấy nó bị mờ đi cả cái hình và chữ không ạ? Nhìn thấy nó bị mờ hình chữ chưa? Mờ chưa? Đối với những cái blending option thì tuyệt đối không áp dụng opacity, bởi vì khi áp dụng opacity thì đối tượng bên trong và hiệu ứng cùng bị mờ. Nhưng cái lệnh là cái lệnh mà blending option này lại cực kỳ quan trọng đối với fill, có nghĩa là fill này khi mà bạn giảm bằng 0 thì cái nhân bên trong là cái bằng màu đầu tiên ấy, là cái màu này biến mất và nó chỉ giữ lại cái hiệu ứng thôi. Nên các bạn sẽ nhìn thấy cái này nó cực kỳ trong suốt. Nhìn thấy trong suốt chưa? Rồi. Làm cái này để làm giọt nước đấy em nhé. Rồi, sau khi đã làm xong cái cầm này kéo lên trên đây giúp tôi. Các bạn có nhìn thấy chữ này của tôi chưa? Ok. Nhìn thấy không ạ? Rồi, sau khi đã có cái chữ này xong thì chuột phải chọn là blending option. Bảo thầy ơi, nhưng mà em muốn làm sao? Cái bevel này chính là cái hiệu ứng của chúng ta. Và các bạn còn nhớ cái biểu tượng là user ground line này không ạ? Các bạn có thể thay đổi cái thông số bằng cách bạn lăn chuột đi để lấy ánh sáng sang trái sang phải. Có nhìn thấy cái ánh sáng chạy sang trái sang phải không ạ? Nhìn chưa? Vậy lăn chuột sang bên này thì lấy bên này được không ạ? Ok, hiểu cái này chưa? Rồi. Đấy nhá, tùy theo tính chất của các bạn để các bạn tự làm và thấy nó hợp lý thì các bạn sẽ giữ lại cho tôi được không ạ? Rồi, trong trường hợp này các bạn được quyền là cái style này nó lớn lên một tí để nó tạo ra bóng, hoặc là thấp đi một tí để ra như này. Đấy là tính chất của các bạn. Được chưa? Server là bóng mềm hay là cứng, được chưa? Rồi cái này là chính là phần phản quang này, các bạn nhìn thấy phản quang chưa? Thì trong phần phản quang này bạn có hai sự lựa chọn, một là chọn màu trắng, hai là chọn màu vàng. Nhá, chọn vàng thì nó đỡ hơn, nó không bị chói quá và nó có thể cho nó mờ sáng rõ như này. Được chưa? Rồi, ấn ok. Các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi đã tạo ra một cái chữ ở rất là cầu kỳ.
nhưng lại cực kỳ quan trọng đối với tôi, được chưa? Rồi tiếp theo. Phần thứ hai, chữ matcha. Tôi sẽ chọn cho bạn một hiệu ứng như này nhá. Trong phần này các bạn xem để các bạn làm hiệu ứng cho tôi, để cái này sau này có thể áp dụng vào những cái chương trình liên quan đến Graph. Bạn có nhìn thấy nhiều chữ Graph không ạ? Rồi tiếp theo, phần ảnh dưới của chúng ta nó có cái gì? Chữ dưới đâu? Chuột phải chọn vào biểu tượng là New Copy. Đây ạ, chữ dưới đây, có cái bóng đổ đấy. Chuột phải chọn vào Blending Option. Cái nét chốc này của các bạn vừa rồi hơi bé, tôi có thể tăng giá trị lên to 2 được không? Sau đó các bạn có thể chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh hay overlay, đến tùy thuộc các bạn, được chưa? Bạn nhìn thấy overlay của tôi chưa? Bởi vì ở đây tại sao nó có thế? Bởi vì là cái này là một lớp này, cái này còn lớp dưới nữa này, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi lúc này các bạn có thể chỉnh nhiệt độ làm sao cho nó phù hợp nhá. Ok, được chưa? Đấy nhá, tùy theo tính chất của các bạn, và lúc này chúng ta sẽ kéo xuống đây, được chưa? Để nó rõ cái cốc này của chúng ta đây. Tiếp theo, chữ của chúng ta đây. Trong cái phần chữ này thì tôi sẽ chọn cho các bạn một cái phương pháp mà tôi chọn một T, và tôi sẽ chọn cho nó sáng lên một tí, được không ạ? Tôi chọn nó sáng lên một tí nhỉ. Và sau khi mà sang một tí này thì tôi sẽ dùng cái phương pháp là hiệu ứng chất liệu. Hiệu ứng chất liệu bằng cách nào? Thì đây, các bạn để ý cho tôi nhá. Thứ nhất là các bạn sẽ chuột phải chọn là Blending Option. Bước thứ hai là chọn vào Drop Shadow là bóng bên trong. Và kéo cái bóng bên trong style đi, kéo xuống đây một tí và giảm cái độ này đi, mờ đi. Tiếp theo, xa gần của cái bóng vừa phải. Ok, mọi người nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo. Thấy tôi rồi. Rồi. Rồi tiếp theo nhá. Bây giờ các bạn có nhìn thấy là bây giờ tôi sẽ làm hiệu ứng cho cái chữ của tôi được rồi. Bây giờ tôi sẽ làm mặt nạ cho cái chữ này được không ạ? Nào, mặt nạ bằng cách nào? Ctrl O. Hãy tìm đến một cái nơi gọi là nơi có một cái thư viện ảnh. Và nơi có thư viện ảnh nó nằm ở đâu? Nó nằm ở đây. Và tất nhiên là tôi sẽ có một cái tên gọi là background, và tiếp theo tôi sẽ có một cái gọi là texture, và tiếp theo tôi có một cái chất liệu nám nhám đây ạ. Và các bạn nhớ chất liệu nám nhám nó sẽ như này nhá. Nhìn thấy này chưa? Alo. Thấy rồi ạ. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn. Lúc này các bạn ấn vào Ctrl V cho tôi, được chưa? Nó rất là to. Nên tôi cứ thu nhỏ lại. Cái thu nhỏ lại tôi đặt đây á. Được chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong được cái chất liệu này thì bắt đầu tôi mới thực hiện một cái thao tác như sau. Là tôi ấn là 50% để tôi xem đúng cái chất liệu nó nám nhám được như này chưa. Đây, chất liệu đây. Nhìn thấy chưa? Nó đi qua cái chữ này như này nhá. Ok, bây giờ tôi đặt 100% nhá, các bạn nhìn nhá. Cho lên trên tất cả này. Nào, bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức là lấy vùng chọn theo sắc độ tấm ảnh. Thì phải làm được điều gì? Đó là chọn vào Windows, chọn vào kênh màu. Mọi người để ý này. Red, đen trắng. Tiếp theo, green. Tiếp theo, blue. Vậy thì các bạn có nhìn thấy cái red sắc độ tốt hơn không ạ? Cả nhà mình có nhìn thấy sắc độ này tốt hơn không ạ? Ok, bây giờ tôi sẽ làm một cái thao tác này cho các bạn là giữ phím Ctrl tích vào cái ảnh thu nhỏ của kênh red, thì nó sẽ lấy được các vùng chọn của giá trị sắc độ đậm. Nhìn thấy chỗ này chưa? Những cái nấm tấm này chưa? Rồi, bây giờ quay trở lại ảnh gốc ban đầu. Thì lúc này bạn không dùng trên cái ảnh này nữa thì bạn tắt đi. Tắt đi cho tôi thôi. Tắt đi để làm gì? Để lúc này tôi có một cái vùng chọn rồi. Nhưng lúc này tôi dùng trên cái gì? Tôi dùng trên matcha. Các bạn nhìn thấy matcha này chưa? Các bạn có đồng ý với tôi là nếu mà bây giờ tôi ấn vào mặt nạ thì có phải những cái vùng mà chấm chấm nó sẽ bị thủng không ạ? Vậy thì có phải từ chữ matcha của tôi có chất liệu này, các bạn nhìn này. Đó, các bạn nhìn thấy chữ chất liệu của tôi có matcha, có chất liệu chưa? Nhìn cái này chưa? Rồi. Rồi các bạn có thể đảo ngược vùng chọn của cái chữ matcha này bằng cách là ấn vào Ctrl Y thì sao? Nhìn Ctrl Y chưa? Ctrl Y. Thấy chưa? Nó có rất nhiều kiểu nhá, được chưa? Rồi tiếp theo này. Cái chữ matcha này các bạn có thể ấn vào Ctrl, giữ Ctrl tích vào cái chữ. Và sau khi đã có cái chữ xong thì các bạn nhớ là chúng ta được quyền làm sao hả? Lập ra một layer mới. Đổ tạm một cái màu. Sau đó dùng công cụ M dịch chuyển sang phải. Xuống dưới. Có được quyền xóa không? Xóa chứ. Thì có phải nó tạo ra một cái viền như này không ạ? Nhìn này, viền này chưa?
Và cái viền này các bạn có thể được quyền làm sao khóa nền lại và đổ cho tôi một cái màu trắng tinh để các bạn có thể nổi trên cái nền đó bằng cách như này, đúng không? Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đây có thể dịch chuyển sang phải một tí nữa này, lên trên một tí nữa này, nhìn thấy chưa? Đấy nhá, đấy là cái cách thức mà của chúng ta lựa chọn, chúng ta có thể vẽ như thế này. Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng đó, các bạn có thể ấn vào biểu tượng như sau, đó là cái logo. Tôi lại làm logo tiếp theo nhá. Logo thử làm chất liệu cho các bạn xem này. Làm lại cho nhớ này. Nào, bây giờ thì tôi sẽ phóng to cái này lên và tôi sẽ chọn vào cái chất liệu. Tôi lại chọn vào red và tôi lại giữ phím Ctrl và tích vào đây. Thế lúc này thì tôi sẽ đẩy cái biểu tượng của cái layer của cái này lên đây. Được chưa? Rồi, bắt đầu tôi làm nhá. Nào red này, giữ Ctrl quay trở lại vùng chọn. Sau khi làm xong thì tôi tắt bỏ cái mắt này đi và tôi sẽ chọn vào vị trí cũ. Lúc này cái logo tôi chuột phải chọn vào đây. Đây logo của chúng ta đây. Và lúc này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là tôi chỉ cần tích thẳng vào đối tượng của cái mặt nạ và tôi đổ một cái màu đó là Al Dente. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ tôi, nhìn thấy logo tôi bị nhạt chưa? Alo. Rồi. Những cái nhạt này là nhạt theo cái sắc độ của cái vừa rồi của chúng ta có thể nhấn mạnh lên bằng cách là ấn vào Ctrl G lần thứ hai, nó đậm hơn, và Ctrl G lần thứ ba. Thì lúc này các bạn có thấy logo tôi sẽ in hẳn vào nền, đúng không? Đúng chưa? Rồi, tiếp theo. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tư liệu. Và tư liệu này thì tôi sẽ chọn đến một cái vùng có cái lá cây gì đó tùy các bạn. Chúng ta sẽ tìm một cái lá cây chúng ta đưa vào. Nếu không có lá cây thì chúng ta sẽ đưa cái khác vậy. Được chưa? Đây, chúng ta có thể chọn cái này. Rồi, Ctrl O. Ctrl Z lại, Ctrl O nhá. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí của đối tượng của chúng ta là một cái lá cây thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Được chưa? Và tại vì nền bầu trời của chúng ta có cái này mà. Ví dụ như này, Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn thì các bạn có thể ấn vào Ctrl V đúng này. Trong trường hợp này thì các bạn thu nhỏ lại và Ctrl T giúp tôi. Đặt vào đây. Đặt vào đây. Đặt vào thu nhỏ như này. Sau khi đã làm xong thì bạn hãy chọn cho tôi một giá trị đó là multi. Thì bạn cũng có được cái lá cây như mà các bạn mong muốn, nhưng mà màu nó sẽ được như này thôi. Được chưa? Bạn muốn sáng hơn thì đấy tùy bạn để bạn làm. Đấy, các bạn có thể dịch chuyển cái này ra cho tôi này. Còn nếu mà chúng ta không thích lá cây thì chúng ta có thể bỏ qua, giữ nguyên như này cũng được. Tiếp theo này, phần phía dưới chúng ta ấn vào Ctrl O giúp tôi. Chúng ta sẽ chọn đến một cái background nữa. Đó là background về gỗ. Các bạn sẽ chọn vào G cho tôi. Trong phần gỗ của chúng ta thì nó có một cái background như thế này. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn thì chuột phải chọn vào background đây, Ctrl V. Trong cái phần này thì các bạn nhớ một điều cho tôi là tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ cái này xuống nhá, giữ Shift này, các bạn kéo này. Được chưa? Các bạn sẽ kéo sau này, giữ Shift này, kéo này. Đấy nhá. Và lúc này chúng ta giữ phím Alt thì chúng ta có thể kéo ra như này, và chúng ta có thể cầm này chúng ta kéo ra như này được không? Đấy, chúng ta sẽ kéo này xuống. Không có à? Được chưa? Rồi chúng ta sẽ cầm biểu tượng này chúng ta xé ra như này tùy theo tính chất nhá. Rồi. Giữ Shift. Rồi kéo này ra tí để cho nó theo không gian của các bạn, nhìn nhá. Rồi trong trường hợp này sau khi đã làm xong thì các bạn có thể được quyền là tôi ấn vào OK như này, thế là chúng ta đã có được cái biểu tượng của chúng ta rồi. Nhưng cái biểu tượng này thì nhớ một điều rằng chúng ta có thể sử dụng lệnh hòa trộn. Ví dụ hòa trộn làm sáng ảnh nó như thế này, gỗ sáng này, nhìn thấy chưa? Các bạn có thể chọn vào Color Dock này, Short Line này, nhìn thấy Short Line chưa? Và tất cả những cái giá trị về Short Line như này thì các bạn cũng làm cho tôi một cái thao tác như sau. Đó là gì? Chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng hình này, nhìn cái này chưa? Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng là mặt nạ này. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái gì ạ? Ctrl Y nhá, Ctrl Y này. Rồi, bây giờ thì việc còn lại của các bạn là chọn vào B cho tôi. Cái B này thì các bạn hãy chọn cho tôi đến cái bút vừa rồi mà chúng ta vừa làm ra. Là cái bút mà chúng ta ở đây, để dưới đây. Đấy nhá, nhìn này chưa?
Alo, vừa rồi có biết là tạo cái bút này chưa nhỉ? Đây, thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu sáng, đổ vào đây. Hãy chọn 100% để lấy gỗ. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng còn lại thì bây giờ các bạn chỉ cần làm mỗi thao tác cuối cùng thôi. Đó là chúng ta đánh vào T, tích vào đây, địa chỉ. Mày có ai đâu, ở trên này đâu. Mày biết mày phải chọn anh gì chứ, hay nhỉ? Rồi, chúng ta sẽ đánh địa chỉ nhá. Nào, chúng ta tích vào đây. Chúng ta ấn vào Ctrl Shift. Rồi, được rồi. Địa. Rồi, ghi 2 chấm, số 189 Thanh Bình. Mẫu nào? Hà Đông. Thấy chưa? Và nhớ một điều rằng tất cả những cái địa chỉ này các bạn để một dòng cho tôi nhá. Rồi, không được tách ra theo kiểu như là tự xuống dòng, đẩy xuống dòng đây. Điện thoại 2 chấm. Để mã quét QR vào nữa thì càng tốt. 0903232722. Chúng ta có thể để một cái email 2 chấm. Được chưa? khánh@gmail.com. Rồi. Sau khi đã làm xong, các bạn sẽ chọn cho tôi cái text này và quét qua cái biểu tượng và giữ phím Alt đẩy lên trên để nó sát lại. Nó tương ứng với lại là bảng điều khiển của các bạn nhá. Đây. Nó có giãn giữa các dòng đây ạ. Các bạn có thể tự lựa chọn. Ví dụ 9 thì nó sát lại với nhau. Nhìn chưa? Tùy thuộc tính chất và cầm đây. Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl T cho tôi và kéo từ bên này sang bên này. Được chưa? Rồi, hãy chọn cho nó một cái màu, và màu đấy thì các bạn có thể chọn những cái màu sắc nó phù hợp, nó đủ độ trầm cho các bạn. Được chưa? Và tất nhiên tôi sẽ chọn một cái màu trầm. Rồi. Tiếp theo. Các bạn có thể tạo ra cho tôi một cái khung để chúng ta tạo ra một khung viền cho nó hợp lý hơn. Hãy dùng một cái biểu tượng đường này và độ cong rơi tầm khoảng 10. Và tiếp theo các bạn sẽ vẽ một cái khung từ bên này sang bên này cho tôi. Sau khi vẽ xong thì cái màu của chúng ta nó sẽ bị trầm xuống như thế này, bởi vì lý do đây là hình của chúng ta. Chúng ta được quyền làm mất màu. Nhưng đường viền này các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là nâu. Và sau khi chọn màu nâu xong thì bạn gõ vào đây số 3 cho tôi. Nha, số 3 nhá. Và tiếp theo này, cái chốc này của các bạn đang chọn là nét gì thì chúng ta chọn nét đứt. Nét chấm. Nét đứt này. Đấy, thì các bạn có thể chọn nét chấm này cho như này, và cái này thì tôi sẽ gõ vào đây là số 3. Được chưa? Để cho nó nét thanh mảnh thôi, sổ xuống chọn vào đây là nét đứt này. Và ấn OK. Thì lúc này các bạn đã có một cái biểu tượng nét đứt cho chúng ta. Với cái nét đứt này các bạn sẽ chọn vào T cho tôi và dùng hòa trộn theo cái phương pháp. Đây, tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Overlay hoặc short line nhá, overlay này, nhìn chưa? Đó, rồi. Rồi tiếp theo. Cái matcha này của các bạn chưa đủ sáng thì các bạn sẽ sổ xuống chuột phải chọn vào cái matcha như này. Ấn vào Ctrl G lần thứ 2. Nha, Ctrl G như này để cho nó sáng lên 1 độ, để cho nó rõ hơn, để cho nó đẹp hơn. Cái logo này, nhìn thấy chưa? Chưa đủ độ thì lại ấn vào Ctrl G một lần nữa cho tôi, để cho nó đủ độ đậm lên. Được chưa? Rồi, vậy thì bài này tôi đã hướng dẫn cho các bạn về thiết kế một cái poster về trà. Ví dụ sau này mà các bạn muốn là làm trà ví dụ như cà phê thì bạn phải tạo khói nhá. Ví dụ cũng có thể nhấn nhé bằng một vài cái thao tác nữa là thư viện ảnh. Rồi chúng ta chọn vào cái background. Trong background thì tôi chọn vào texture và các bạn sẽ kéo xuống cho tôi có những cái ánh nắng mặt trời. Ví dụ các bạn tích vào đây cho tôi. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V kép.
Sau đó thì các bạn chỉ việc làm mỗi cái thao tác là Ctrl V thôi. Cái này các bạn hãy đẩy toàn bộ lên là cho lên trên tất cả và Ctrl T, chuột phải đẩy sang phải hoặc trái. Với cái biểu tượng này thì các bạn chỉ cần chọn F6, F7 cho tôi. Dùng hòa trộn, kỹ thuật hòa trộn là làm sáng ảnh. Các bạn sẽ có một những cái tia nắng như thế này. Nhìn thấy chưa? Nhìn tia nắng chưa? Còn nếu không thích thì các bạn có thể bỏ qua, không nhất thiết phải đưa vào làm gì cả. Được chưa? Vậy thì hôm nay tôi đã trình bày cho các bạn về một cái thiết kế poster về chè. Ok, cả nhà mình nhìn cái này chưa nhỉ? Hiểu rồi ạ. Ok, trong đây nó có những cái kỹ thuật liên quan đến mặt nạ, nó có cái kỹ thuật liên quan đến bút, nó có kỹ thuật liên quan đến làm sáng ảnh, làm tươi ảnh nha. Các bạn hiểu cái này chưa? Dạ vâng. Với cái bài này các bạn sẽ làm cho tôi đồ ăn, được không ạ? Các bạn làm cho tôi cà phê, các bạn làm cho tôi trà, tất nhiên là trà rồi thì tí nữa tôi sẽ gửi cho tư liệu cho các bạn, được chưa? Dạ vâng. Ok. Tôi render video nó nhanh nhanh thôi. Hôm nay nhiều kỹ thuật quá. Ok. Dạ vâng. Thầy ơi, Ơi, em nói đi. thầy ơi cho em hỏi á là khi mà thầy làm cái mặt nạ này á là lúc nào cũng phải để cái nền đen xong rồi cái bút là để màu trắng thì cho nó nổi lên phải không ạ? Đúng rồi nha, có nghĩa là cái mặt nạ thì nguyên tắc của mặt nạ Gradient trước của mình thì mình đã giải thích rồi. Màu đen là khi vào mặt nạ nó sẽ làm sao mất hình, đúng không? Đúng chưa? Dạ đúng rồi. Đúng rồi. Dạ. Màu trắng là còn hình đúng không? Dạ vâng, hiểu rồi thầy ơi. Đấy thì Dạ. mình cứ làm như thế thôi, bởi vì sau này nhá, em phải nhớ là những cái đen trắng này của mình có giá trị hết. Đây, ví dụ như này. Em thấy cái này không? Dạ. Cái này trông thế thôi nhưng mà khi mà em đặt trên một cái nền mà em đặt cái người vào cực kỳ hợp lý luôn. Ví dụ em tạo này. Nhìn chưa? Sau đó chọn vào image và up lên image thì có phải nó chụp thẳng màn hình của cái này không? Thì em có thấy cái màu đen nó biến mất không? Dạ đúng rồi. Bởi vì màu đen nó vào đúng cái vị trí này rồi thì mình sẽ đảo ngược nó bằng Ctrl Y thôi. Thì có phải lấy được màu đen không? Mà đã lấy được màu đen nhé, sau này nhé, em còn làm như này này. Em tích vào đây. Em dùng cái gradient đen trắng hoặc là màu. Ví dụ thầy dùng cái màu như thế này. Thầy kéo như này được không ạ? Nào ok nhá. Rồi kéo nhá. Thầy quên mất, chúng ta sẽ chọn vào gradient. Đây là file file ảnh này. Khóa nền này. Rồi, kéo gradient 100% này. File này là file image. Kiểm tra lại một tí xem nó là. Đây, nó là đen trắng. Nên là kéo nó toàn ra cái đen trắng thôi. RGB kéo như này. Các bạn có nhìn cái này chưa? Rồi sau này thì các bạn có thể chọn vào những cái biểu tượng là kéo xuống dưới đây. Chúng ta sẽ có những cái loại xanh đỏ tím vàng như thế này. Đấy ạ. Được chưa? Thì các bạn kéo này. Đấy. Làm ra background như này. Với cái background này thì làm sao? Lập ra một name mới và đổ một cái màu cho các bạn xem. Tôi sẽ chọn một cái màu nền đậm tối nhảy thì cái màu kia có giá trị. Nào, An Denete. Cho xuống dưới này. Em có nhìn thấy cái hình này chưa? Cái hình này hấp dẫn quá ạ. Hấp dẫn đúng không ạ? Bởi vì khi mà đặt hấp dẫn này người ta chỉ cần đặt một đôi giày vào là có giá trị. Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào đến phần tại vì sao phải đi kiếm những cái chất liệu đen trắng như vừa rồi đấy. Lý do đấy. Đây, các bạn sẽ chọn vào giày thể thao, giày da. Gì nhỉ? Đây, ok, giày thể thao nam đây. Trong phần này các bạn có những đôi giày như thế này. Nhìn thấy không ạ? Em có thể cắt thẳng đôi giày này trực tiếp dây đưa sang đây. Được chưa? Cầm này, kéo này, sang vị trí này, đặt vào đây này. Cho nên trên tất cả này, Ctrl T. Lúc này nó muốn theo màu dễ không? Giữ phím An kéo vào đây. Kéo vào đây. Em có nhìn thấy cái này chưa? Dạ có thầy ơi. Đẹp quá. Cái background tại sao nó là đẹp? Bởi vì là background phức tạp rồi thì cái nền cái sản phẩm chúng ta đơn giản. Vậy trong trường hợp này tôi quay trở lại với gradient nhá. G này. Em hãy chọn vào phím G và em thay đổi màu sắc của nó đi. Basic. Chọn vào biểu tượng màu này là màu xanh. Màu này là màu xanh đậm. Nhìn thấy cái này chưa? Và lúc này em được quyền thay đổi màu sắc bằng cách em kéo như này này.
Nhìn chưa? Em kéo như thế này này. Đó. Em thấy không? Nó tạo ra cái background thiết kế cho em một cách hữu dụng hơn, nó tốt hơn cho cái việc làm. Có nghĩa là khi đưa ra những sản phẩm này các bạn có thể bán hàng trên những cái Shopee hay cái gì đó nó cũng rất là tốt hơn nha. Hiểu cái này chưa? Alo? Dạ hiểu rồi thầy ơi. Rồi cho các bạn xem một tí nữa, tại vì đằng nào tôi sẽ cố có nốt cái này cho các bạn. Ví dụ line T like rồi Ctrl T nhá. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ nhìn này, chúng ta sẽ chọn một cái hiệu ứng thể thao, được chưa? Trong cái phần thể thao này thì các bạn sẽ đặt thẳng trực tiếp từ đây đến đây cho tôi. Cái màu này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nó sáng, đúng không ạ? Được chưa? Thì trong trường hợp này các bạn có đồng ý với tôi là khi tôi chuột phải chọn là blending option như này, nhìn thấy không ạ? Nếu chúng ta chọn vào stroke này, các bạn nhìn thấy stroke chưa? Thì cái stroke này các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị như sau: normal, và tôi chọn vào thuộc tính nét to hay nhỏ đây, gradient này tôi chọn vào là một nét màu nha. Các bạn nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Cho to nhá. Ok, hiểu cái này chưa đã? Alo alo. Dạ, tôi đây ạ. Dạ có thầy ơi. Thì có phải là cái này nhá, nếu mà tôi giảm opacity này thì có phải là cái hình của chúng ta và cái viền nó đều mờ cùng nhau không? Có đúng không? Cái này giảm cái fill có được không thầy? Giảm fill thì đúng chuẩn rồi còn gì nữa. Bởi vì trong trường hợp này người ta mới dùng fill này. Có nghĩa là khi fill xuống thì cái nõi bên trong này là cái màu xanh này biến mất, cùng cái hiệu ứng của viền giữ nguyên. Em nhìn thấy chưa? Dạ vâng, giảm fill đẹp. Vậy trong trường hợp này nếu tôi ấn vào Ctrl G 2 lần, tôi ấn Ctrl G 2 lần, một cái lần này tôi cho xuống dưới của cái giày. Nha, xuống dưới cái giày này. Em có nhìn thấy xuống dưới giày chưa? Thì tôi đẩy cái này lên 100%. Em có nhìn thấy đẩy lên 100% thì các em có nhìn thấy hiệu ứng này không ạ? Nhìn này chưa? Dạ có thầy ơi. Có nghĩa là cứ đi qua cái giày như thế nào. Vậy thì tôi sẽ chọn 1, tôi chọn 2 của cái đối tượng. Tôi chọn cả hai cái này, tôi sẽ dùng cái phương pháp khóa lại với nhau. Khóa lại với nhau có nghĩa là dịch chuyển đến đâu thì hình nó sẽ giữ nguyên đúng vị trí đấy. Khóa nhá, nhìn này, chọn layer line 1 là chỉ có nét ở viền trên, và chọn một cái line dưới là không có viền. Nha, các bạn nhìn thấy chưa? Là tôi khóa lại. Và sau khi khóa lại xong thì bây giờ bạn nhìn này, cầm này, di qua này. Có nhìn thấy di qua chưa? Có thể làm như này được không ạ? Ok. Hiểu không? Alo? Nhìn chưa? Dạ Dạ, có hiểu thầy rồi. ơi. Dạ. Đấy nha, ok. Cái này là rất là đơn giản thôi. Nhưng mà chúng ta hiểu được blending option là gì, chúng ta hiểu được fill là cái gì thì chúng ta sẽ làm được ra những cái biểu tượng như này. Ok. Chắc có lẽ là mình sẽ dừng lại ở đây để cho các bạn, mình sẽ tìm tư liệu cho các bạn, sau đó mình gửi cho các bạn nhá. Được không ạ? Dạ. Ok. Được. Nhớ là cái bài này, tất cả những cái bài này nó đều trong hệ thống của mình. Và trong hệ thống của mình mà bạn cày hết cái 50 bài đó thì cực kỳ kinh khủng. Nếu mà chúng ta xem dần những cái bài nâng cao nó sẽ được hết nha. Hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu thầy ơi. Ok, còn tất nhiên là bài hôm nay của chúng ta nó nằm ở đây chứ nó không phải là nằm ở là cái này. Cái này tắt đi. Rồi cái này thì mình sẽ gửi cho các bạn để các bạn đây. Bài hôm nay của chúng ta chính là thiết kế một cái poster về chè matcha, và tôi sẽ lưu lại cái này để cho các bạn. Alo. Alo thầy ơi. Sao rồi, em nói đi. Cái dạ cái hồi nãy em học em thấy cái mạng lắc của em coi không có rõ nữa. Giờ mình như là cái clip thì quay lại gắn rõ hả thầy? Tất nhiên phải rõ chứ. Tôi quay Camtasia Dạ. mà. Dạ. Nha, yên tâm cái việc đấy đi nha. Nên là hôm trước chỉ sợ là các bạn bị nát thôi, chứ còn ở đây thì lại không có nát tí nào hả? Nha. Ok, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái cà phê. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào thiết kế đây rồi. Phải làm hai cái cơ.
Đấy thì hôm nay vừa trình bày cho các bạn về hiệu ứng về chữ. Các bạn có thể tạo ra bóng bẩy, nhưng mà chữ muốn làm đẹp thì người ta làm trên AI, iLoop. Sau đó người ta làm xong người ta mới chuyển sang bên này thì nó sẽ đẹp hơn và tốt hơn cho các bạn. Các bạn hiểu không ạ? Và thậm chí là những cái đường nét của các bạn có thể tạo ra một cái pen. Như cái pen như mình đã nói cho các bạn rồi, đó là pen dạng sáp này. Các bạn có thể tích vào đây một điểm, và tích vào đây một điểm, và tích vào đây một điểm này. Tích vào đây một điểm này. Tích vào đây một điểm này. Tích vào đây một điểm này, được chưa? Sau khi đã làm xong cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một mất màu này. Rồi, các bạn sẽ chọn cho tôi một cái nét rơi vào khoảng 3 này. Enter này. Sau khi đã chọn là nét rồi xong rồi tôi sổ xuống, tôi chọn vào nét đứt này. Được chưa? Và sau khi chọn nét đứt xong thì tôi sẽ chọn một cái nét màu trắng này. Đó. Các bạn có thấy là một số thiết kế người ta hay dùng cái này không? Alo? Pen nhá. Còn nhớ cái này không nhá? Alo cả nhà ơi. Cả nhà có nhìn thấy là một số thiết kế bên ngoài người ta hay vẽ những cái đường nét này, sau đó người ta vẽ mũi tên không? Dạ đúng rồi thầy. Đúng chưa? Ok, bẻ cong đi, nét đứt mà tự tạo ra được rất là dễ. Sau khi làm xong tôi thoát lệnh. Bây giờ tôi lại chọn vào pen lần thứ hai. P. Và tôi được quyền làm sao? Tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, và tôi tích vào đây một điểm. Sau khi làm xong tôi làm cho nó mất nét, và lúc này tôi sẽ để một cái màu tên là trắng. Được chưa? Đấy, ví dụ thế. Các bạn thấy không? Đúng chưa? Hiểu cái này không? Alo? Nha, tất nhiên xóa rồi. Dạ hiểu thầy ơi. Rồi, còn cái nét này thì tất nhiên là chúng ta tạo ra rất là dễ, bởi vì chúng ta dùng pen dạng sáp thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn, được chưa? Ok, tôi xóa đi, tôi lưu lại, rồi xong. Ok, bài hôm nay không có gì thì mình sẽ gửi video cho các bạn và các bạn tập luyện với giá trị là các bạn làm thiết kế bài tập cho tôi. Thứ nhất, 1 là matcha, 2 làm cà phê, 3 là các bạn sẽ làm về món ăn. Nhớ nhá. Được chưa? Tôi có bài về khói rồi. Bao giờ tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn sau. Được chưa? Alo. Nhớ là phải luyện để mình lưu lại những cái kỹ năng của mình. Và tất nhiên các bạn phải bám sát trong cái phần vấn đề hệ thống của mình. Làm bài nào thì tương tác bài đấy với mình để mình chỉ. Sau đó để bạn xem tiếp những cái phần trên Zalo như này thì nó sẽ rất là kỹ nhá. Ok. Được. Bye bye. Nếu không có gì thì hẹn gặp lại các bạn buổi sau nhá. Dạ chào thầy, chào mọi người. BBM. Cảm ơn thầy ạ.